bây giờ có, tại vì bây giờ là công tiếng rồi phải không? Đổi trở lại rồi chưa? Có sữa mẹ bồng con luôn các bạn ơi. Rồi cái món của mấy mình nhà nè. Ôi nữa. Xin chào cả nhà. Hôm nay cái miền Tây sẽ đồng hành đi lên thị xã, sẽ đi lên ẩm thực đường đi mở bánh tre của mình nha các bạn. Các bạn hãy theo chân mình vô đây xem những món ăn vặt, và chút nữa mình sẽ đi qua bắn pháo bông ở thị xã, đón thị xã lên khu đô thị 2 nha. Mời các bạn đi theo mình. Này nhiêu miếng vậy chị? Nhiêu miếng? 15 ngàn. Rồi. Chị này 4 miếng. Lâu lắm nha chị, phải hơn 10 ổ nữa với chị nha. Mình đợi cái này là hàng mỗi luôn nha các bạn. Rất là đông. Đây các bạn. Mình dành giật nãy vậy mới được cái bánh nè các bạn. Rồi 2 ổ nữa cho chị này là đầy đủ hả? Ồ, bánh này gọi là bánh mì nướng ổn như kỳ. Không cưng. Để mình review cho các bạn nghe nó ngon cỡ nào. Không, người ta ăn là thấy kìa. Cái style nó ăn phải kẹp bao vậy. Dạ lâu, khoảng 10 ổ hơn á. Nhỏ này là bánh chải nước miếng vậy. Ăn nhiều quá không nói được gì hết rồi. Có sốt nè. Cái gì sốt gì mà không biết nữa. Đó, sốt saneme với cưa. Mình chỉ biết gì đó thôi. Cái thịt không thôi. Rồi điều queo cán cây lên đi. Tới tới. Thử uống nước chị, ngồi qua uống nước trời. Rồi, uống nước. Chị này 2 ổ hả chị? Dành giật nãy giờ mấy tiếng hồ các bạn. Nãy giờ lâu chứ. Rồi bây giờ mình lấy xong rồi mình đi qua bên chỗ các ăn nè, ăn là đầy cái bụng mình hết tiền đi về. Các bạn, mình mới ăn bánh mì thật với chị. Giờ mình vẫn qua ăn bánh mì nữa. Đâu qua cái gì nữa? Đừng có ngoại. Ăn không? Cho nhiều rồi. Rồi mình sẽ đi vẫn ăn bánh mì nữa các bạn. Đó, đi với chị Chính. Bánh mì này gọi là bánh mì gì? Mì nướng phải không? Bánh mì nướng ớt, chà bông. Nè các bạn. Có trứng cút luôn. Bên kia có canh. Rất là gọi là gì ta? Chả củi dây rừng. Đây là chị Chính xin bánh mì. Mấy chục ổ chị? Thì một nạn nhân 4 ổ nữa, đi 5 người mua 4 ổ thôi. Đi 5 người mua 4 ổ. Mấy người? 5 người y như em vậy đó, nãy em mua đi 5 người mua 4 ổ rồi mà. Đó. Ủa 5 người hả? Chị nghĩ đi. Thôi được rồi, đi ra đi chị. Thôi đi đi. Mình ăn gì không hết đâu, cho có thật đây cũng còn nhiều lắm. Nãy là 2 người. Quý được. Đâu rồi? Tôi cắt thử cái đó ra sao ấy? Có gì ốc luôn nữa. Có ăn rồi, tôi có ăn hả? Không. Ủa người làm vậy hả? Không, cũng vui, họ chở đi ăn rồi. Cũng vui nhá. Rồi cái món của mấy mình nhà ăn nè. Ôi nữa. Đây là cái món cá viên chiên bò dì viên. Wow. Rất là đông, hồi nào lúc nào cũng đông, đặt hàng khách nha các bạn.
có, tại vì bây giờ là công Công hẹn tí thôi phải không? Đổi nó lại Đó, thấy chưa? hẹn lên Có hết. sữa mẹ bồng con luôn các bạn ơi. Ở đó có bán sữa ông họ, lâu này sữa này sữa gì đây? Bây giờ sữa ngôi sao. Bây giờ là sữa ngôi sao Phương Nam. Ăn nữa hả chị? Ăn nữa rồi cái này chắc lăn chiếc lết chứ không còn cái gì hết cái đội đó. Rồi. Wow. Nè ăn. Đó. Mấy ly vậy? Chục ly. đi đâu đi đâu. Đó, bây giờ mình sẽ ăn bánh mì nướng nha các bạn. Wow, wow. Ăn đi chị. Mình đi cho cảm giác thế nào? Ngon không? Cái này em biết làm nữa. Ngon, ngon thôi. Thơm, Thơm mùi nhang. thơm ngon dữ lắm. Thì thơm mùi nhang. Ừ. Ai mua mình ăn thì thơm mùi nhang thôi chứ không còn đường nào á. Con gì bạn Các chủ? bạn vô theo mình nha. Ăn này không em? Qua không? Cái gì mà ăn? Ăn không? Hai đứa ăn không? Vậy giờ vừa bưởi rồi. Nó cặn cây thôi. Sẽ mua ra ăn thử nha các bạn. Thơm quá. Cái cuốn tôm càng cái đây cầm lên. Ôi cái này hả? Ăn với sản luôn á. Sòi đi. Sòi hả? Sòi nhiêu chị Sâu? Hiểu đâu á, đứng xe ra. Các bạn. Đó, mình bây giờ mình ăn nhẹ nữa đó. Ăn xong rồi uống luôn nè nha. Để mình thử coi. Rất là ngon. Có 20.000 một phong thôi. Mình ăn hết vô đây là xỉu luôn, không còn đường nào hết trơn. Có một chanh nước luôn nha. Các bạn hãy lên đi nha. Mở từ ngày 25 tháng 4 năm 2019 đến 2 tháng 9 năm 2019 luôn nha các bạn. Ngày nào cũng có, mưa bão gì cũng có luôn nha. Ăn đi chị Chính ơi, review coi, Chính à. Wow, wow, wow. Ngon không? Bây giờ không có còn cách nào để ăn thì hết thôi. Cách nào làm hết trơn. Đó, giờ anh Chính anh cầm là mỗi cái tay anh cầm từ tôm dưới là đồ nè đó. Chỉ ăn cho hết thôi. Ăn hết không anh? Ăn cho hết rồi đi thôi. Chỉ biết ăn cho hết thôi, bây giờ không có còn nữa. Xa xa là đang bắn pháo bông ở tuốt ở sau mình nha các bạn. Đó, Tính thị xã mình được lên khu đô thị 2 rồi. Tập trung về thị xã Bến Tre hết trơn, cậu luôn quá đông quá trời đông.
hết mọi con tắc. Đông quá không có chợ gửi xe, nếu tìm gửi xe được là có một đá bắn đó rồi mình coi được phút cuối thôi nha.